Xin chào các bạn, mình là Xuân Tài, đồng sáng lập kênh MMF Forex. Hôm nay mình sẽ review các bạn về sàn giao dịch Forex XNET. XNET thì thành lập năm 2008, áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất để mang lại cái trải nghiệm nạp rút tự động cho khách hàng. Bởi vậy mà tuy là sinh sau đẻ muộn nhưng mà XNET đã sớm vươn lên thành một cái công ty có giá trị giao dịch hiện tại là đang đứng đầu thế giới, với giá trị giao dịch khoảng 3.000 tỷ USD, gần 3.000 tỷ USD một tháng. Trong khi đối thủ đứng thứ hai thì cũng chỉ khoảng độ 700 tỷ USD một tháng. Và cái giá trị giao dịch này thì đang tăng rất mạnh theo từng tháng, cho nên nó khẳng định được cái vị trí số 1 của XNET. Bây giờ mình sẽ xem qua một chút các thông tin trên website của công ty nhé. Đây là cái phần báo cáo tài chính của công ty này. Đó. Thì các bạn có thể theo dõi được cái con số giá trị giao dịch hàng tháng ở trên này. Hiện tại ở năm 2002 thì tháng 1 giá trị giao dịch khoảng 1.500 tỷ và đột biến lên tháng 8 là con số này cũng gần 3.000 tỷ USD. Đó. Tháng 9, tháng 10 thì cũng gần cái con số đấy. Trở lại thì năm 2001 thì giá trị giao dịch nó khoảng độ hơn 1.000 tỷ USD thôi. Tức là cái con số này nó đang tăng rất là mạnh mẽ. Bây giờ tôi thử vòng lại xem các năm trước thế nào nhé. Năm 2017 thì giá trị giao dịch cũng rất là nhỏ thôi, khoảng 300 tỷ, hơn 300 tỷ USD một tháng. Năm 18 cũng chưa tới 400 tỷ. Năm 19, năm 20 con số cũng khoảng gần 800 tỷ. Đến năm 21 là bắt đầu cái giá trị giao dịch nó đang bứt phá lên. Con số khoảng cao nhất năm 21 khoảng 1.300 tỷ. Và đến năm 22 thực sự là năm bùng nổ đấy. Và con số này tôi nghĩ là sẽ còn tăng lên rất là nhanh chóng nữa. Về giấy tờ pháp lý thì chúng ta có thể xem trên màn hình. XNET cũng có đầy đủ các cái giấy tờ theo quy định của các tổ chức tài chính uy tín trên thế giới. Cái này thì tôi nghĩ là các sàn các bên cũng đều xin được cái giấy phép này, và thậm chí là có một số những cái sàn trong nước còn có thể là mua được những cái giấy phép này. Cho nên là thực tế thì những cái giấy phép này có thể nó cũng không mang ý nghĩa nhiều lắm, không mang ý nghĩa nhiều. Cái quan trọng là trong quá trình mà tương tác và làm việc với sàn thì mình sẽ biết được là cái uy tín của sàn đến đâu. Thì cái này nó phải có quá trình làm việc thì mình mới ra được những kết luận. Công ty XNET thì cũng có tham gia vào cái quỹ bồi thường. XNET là thành viên của Ủy ban Tài chính. Đây là một cái tổ chức quốc tế tham gia giải quyết các cái tranh chấp trong lĩnh vực tài chính, ngành dịch vụ cho thị trường ngoại hối. Cái mức bảo hiểm tối đa của quỹ là bao nhiêu? Thì quỹ bồi thường sẽ chỉ chi trả cho các quyết định Ủy ban Tài chính với mức bảo hiểm lên đến là 20.000 đô la cho mỗi một khách hàng. Tôi có làm việc với sàn XNET từ cái năm 2010-2011 thì ngay từ cái thời điểm đó, khi mà thị trường còn đang phổ biến ở những cái đòn bẩy khoảng 100 và nhiều nhất là 1-200, thì XNET xuất hiện với một cái đòn bẩy nó đột biến mà không có bên nào có thể cung cấp được. Đấy là đòn bẩy ban đầu là 1.000. Và hơn nữa thì cái việc mà nạp rút tiền thời đấy nó rất là khó, và các sàn đôi khi nộp rút tiền qua Visa hay các cái phương thức khác thì nó có thể mất đến một vài ngày, nó rất là lâu. Đấy là cái điểm nghẽn mà các nhà đầu tư thông thường là không muốn gọi là tham gia với cái số tiền quá lớn, và thực sự là nó không dễ dàng một chút nào cả. Và XNET xuất hiện thì ngay ban đầu đã có sử dụng các cái loại ví tiền điện tử. Ngày xưa thì nó phổ biến như là những cái đồng Liberty, là đồng LR, hay là các cái ví Perfect Money vân vân. Thì với các cái loại ví này, sàn XNET cho nộp tiền và rút tiền một cách tức thời. Tức là chỉ cần nộp một cái là tiền sẽ có ngay trong tài khoản, và rút một cái
là sẽ được phê duyệt một cách tự động bằng hệ thống API, cho nên nó mang một cái làn gió mới cho cái thị trường, một cái sự đột phá mà thực sự là không bên nào có được. Các cái ưu điểm mà tôi có thể liệt kê ra đây này. Mở tài khoản dễ dàng, chỉ cần chứng minh thư là đã có thể xác minh được ID và xác minh được địa chỉ. Thì cái việc mở tài khoản như ngày xưa, cũng thậm chí đến tận ngày nay một số sàn ấy, nó đang cũng rất là phức tạp. Tức là mọi bên ấy yêu cầu mà xác minh cái địa chỉ thông thường, yêu cầu những cái chứng từ về ngân hàng hay chứng từ về điện nước các thứ, và như thế thì khiến nhà đầu tư là mất rất nhiều thời gian để có thể đi xin được cái loại giấy tờ này. Nhưng với Xnet thì chỉ cần một cái bản chụp chứng minh thư hai mặt là đã có thể giải quyết cái vấn đề này rất là nhanh gọn. Cái hệ thống xác minh tài khoản cách tự động, cho nên là chỉ cần độ 10-15 phút là hệ thống đã xác minh xong một cái ID và cái địa chỉ của một tài khoản. Chỉ cần một chút thời gian thôi là chúng ta đã có một cái tài khoản và đã có thể giao dịch rất nhanh chóng. Trong mỗi một cái vùng cá nhân tài khoản thì được mở rất nhiều những cái tài khoản MT4, MT5, và các tài khoản này có thể được chuyển tiền nội bộ cho nhau. Nó rất là nhanh chóng và thuận tiện. Nếu mà chúng ta cần những cái tài khoản dự trữ và những cái tài khoản chia nhỏ tiền ra để chúng ta có thể giao dịch theo nhiều cách khác nhau thì cũng rất là đơn giản, nhanh chóng. Chúng ta chỉ cần nộp tiền vào một tài khoản, sau đó là có thể cắt tiền nội bộ giữa các cái tài khoản này với nhau. Rất là nhanh và tiện lợi. Các cái tài khoản này thì nó cũng có nhiều loại tài khoản và các cái spread nó khác nhau để phù hợp với từng đối tượng khách hàng. Khách hàng chuyên nghiệp thì có những cái loại tài khoản mà spread nó bằng 0. Thì nếu như mà chúng ta đã từng giao dịch ở các cái bên khác thì cái vấn đề swap nó cũng là một vấn đề rất đau đầu, và nó sẽ ngốn rất nhiều tiền của các nhà đầu tư. Nếu như với các bạn mà giao dịch dài hạn, các bạn nuôi qua đêm, nuôi qua ngày này, tháng này, tuần này, thì cái số tiền swap nó rất là lớn. Có thể với các bạn mà nuôi đến vài tháng thì số tiền swap kéo nó có thể bằng tới vài chục % vốn, một con số rất là nhiều mà nó bào mòn tài khoản. Thì Xnet có miễn phí hầu hết các cái cặp hàng hóa mà có thể giao dịch ở trên Xnet, cho nên là tại sao nó có thể thu hút được rất nhiều nhà đầu tư đến Xnet là như thế. Nếu các bạn mà không quan tâm đến cái phí qua đêm này thì các bạn sẽ phải trả rất nhiều tiền cho các cái sàn. Đấy là một cái lợi thế cực kỳ lớn. Điểm stop out bằng 0, nghĩa là khi mà tài khoản mà cháy thì phải còn 0 đồng thì nó mới cháy. Có nghĩa là tài khoản mà còn độ vài chục sen là tài khoản cũng không hề cháy. Một số bên thì áp dụng là stop out còn khoảng 30% tài khoản, hay là 20% hay 10%. Điều này dẫn tới tài khoản cháy xong thì quay lại, và thực sự nó rất đáng tiếc. Nhưng mà chỉ có Xnet mới làm được cái điều này. Đấy là cái điểm stop out khi tài khoản còn 0 đồng. Đó là những thứ mà thực ra chỉ có Xnet mới làm được, các bên khác không bên nào làm được. Có những cái điều nữa mà tí tôi sẽ liệt kê đây mà chỉ Xnet mới có. Xnet thì có đa dạng các cặp hàng hóa CFD, như là các cặp tiền, vàng, dầu, hay là crypto, chứng khoán, các chỉ số chứng khoán rất là đa dạng. Chúng ta cần giao dịch cái gì chúng ta cũng có. Tất nhiên nó là dạng CFD, nó không phải là hàng hóa thật. Chúng ta không thể rút được, chúng ta mua vàng chúng ta không thể rút được vàng vật chất. Nó chỉ là chỉ số thôi, nhưng mà nó hoàn toàn là cái dữ liệu lấy từ các cái sàn giao dịch hàng hóa về. Một cái nữa là một cái lợi thế cực kỳ lớn hiện nay, đấy là cái nạp rút 24/7 rất là nhanh chóng nhất trong các sàn bây giờ. Cái điều này thì thực ra là thị trường đã đánh giá và xếp hạng cái điều này. Các bạn có thể comment ở trên các cái nhóm hội về Forex ở trên Facebook chẳng hạn, thì ai cũng có phải khẳng định cái điều đấy. Đấy là nạp rút tiền của Xnet là nhanh nhất hiện nay, rất là nhanh. Nạp tiền thì chỉ khoảng độ vài phút. Nếu như chúng ta nạp bằng cổng Việt Nam đồng và rút tiền thì có thể là tới 10-15 phút, và nếu có lâu thì cũng chỉ đến vài tiếng là tiền đã tự động về tài khoản, hoàn toàn tự động.
Còn nếu như chúng ta mà sử dụng các cái ví điện tử thì nó vẫn tức thời. Ngoài ra thì chúng ta còn có thể nộp bằng đồng USDT, USDC hay là Bitcoin. Đây là các cái kênh nộp tiền rất là an toàn. Chúng ta có rất nhiều kênh nạp rút qua bên Xnet. Tôi có thể cho xem qua các cái kênh nộp tiền. Đó, rất là nhiều kênh: Ngân Lượng, Việt Nam Đồng, Bangcard, Bitcoin, Neteller, Skill. Neteller, Skill là các cái ví điện tử thì nó sẽ tức thời. Tôi nói thêm một chút nữa về cái việc mà nạp rút 24/7. Cái điều này nó mang lại những cái lợi ích rất là lớn cho nhà đầu tư. Khi mà trong ngày nghỉ, nếu như mà chúng ta thấy rằng là chúng ta cần nạp thêm tiền để ký quỹ cho tài khoản để cho nó an toàn hơn thì chúng ta có thể nạp thêm vào. Nhưng mà đặc biệt là chúng ta có thể rút tiền vào ngày nghỉ, ngày thứ Bảy, Chủ nhật. Đối với những cái trường hợp mà có những cái biến động lớn về kinh tế chính trị trong cái ngày nghỉ, và khi mà chúng ta đang mua hoặc bán trạng thái mà nó không phù hợp với những cái biến động đấy, thì chúng ta có thể rút hết những cái phần dư ký quỹ trong tài khoản ra để cho nó an toàn. Bởi vì là khi mà cửa ngày thứ hai có thể nó có những cái đoạn gáp và dẫn đến là cháy sạch những cái số tiền phần dư ký quỹ ở trong cái tài khoản của mình. Như vậy thì cái việc này nó thực sự là vô cùng quan trọng. Nếu các bạn không để ý thì đôi khi các bạn sẽ mất rất nhiều tiền, mà điều này thực sự là nó không đáng có, và mình hoàn toàn có thể phòng trừ được rủi ro nếu như chúng ta có tài khoản ở Xnet. Hơn nữa thì cái việc mà nạp rút ngày thứ Bảy, Chủ nhật này thì nó tạo cái sự thuận lợi, giống như là mình đang để tiền ở trên một cái ví tiền vậy, và mình có thể rút ra để sử dụng bất cứ lúc nào. Cái điều này thì thực sự là các bên khác không làm được, và mới có Xnet là làm được điều này. Nên là cái điều này cũng chính là cái để các bạn có thể cân nhắc để mở tài khoản tại Xnet hay không nhé. Nó vô cùng là quan trọng các bạn nhé. Đòn bẩy là không giới hạn. Với các cái tài khoản mà cái balance nó dưới 1.000 đô thì Xnet cho nhà đầu tư chọn đòn bẩy tới không giới hạn. Điều này cho phép khi mà chúng ta đánh tin chẳng hạn thì chúng ta có thể sử dụng những cái đòn bẩy này, có thể dùng bằng chính tài khoản chúng ta để có thể SL. Cho nên là với đòn bẩy này thì có nhiều bạn có thể là biến từ vài trăm đô hoặc 1.000 đô có thể biến thành vài chục nghìn đô trong vòng một thời gian cực ngắn, và đã có rất nhiều người làm được cái điều đấy. Tôi đã chứng kiến có rất nhiều những cái bạn mà biến từ 1-2 nghìn đô mà có lên tới hàng trăm nghìn đô hay vài trăm nghìn đô trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Ngay từ đầu thì Xnet đến với Việt Nam là đã có cái đòn bẩy từ 1.000 rồi, và đến bây giờ nó là không giới hạn. Trong khi cái lúc mà ngày xưa, cái thời mà tôi bắt đầu làm việc Xnet ấy, thì đòn bẩy các sàn nó phổ biến ở chỉ mức 100 đến 1-200, và nếu có cao nữa thì cũng đến 1-500, và hiện bây giờ thì các sàn đấy cũng chỉ duy trì đến 1-500. Nhưng riêng Xnet thì chọn tới cái đòn bẩy không giới hạn thì thực sự cũng là một thứ mà không bên nào có, chỉ Xnet mới có. Ưu điểm tiếp theo là giải quyết các cái lỗi thuộc về hệ thống phát sinh, thì có sự bồi hoàn đầy đủ cho khách hàng bị thiệt hại. Và thông thường thì Xnet không hề truy đòi với những người được hưởng lợi từ những cái lỗi phát sinh, khi mà lỗi phát sinh thuộc về hệ thống. Cái điều này thì thực ra thì cũng là một cái điều mà hầu như chỉ có Xnet mới làm được. Và tôi thấy rất nhiều bên là khi mà xảy ra lỗi thì có thể trốn tránh trách nhiệm cái lỗi mà thuộc về hệ thống. Còn tất nhiên tôi không nói đến những cái gap. Bây giờ nếu mà những cái gap mà khi xảy ra tin thì thông thường thì bên nào cũng áp dụng là nó sẽ có gap, nó có điểm trượt. Thế còn các cái lỗi mà do hệ thống thế nọ hệ thống thế kia, ví dụ như là tài khoản bị ngừng giao dịch ở trong quá trình ra tin, nếu như chúng ta quay phim lại
hoặc chúng ta cố gắng close lệnh nhưng mà lệnh không được xử lý, thì chúng ta có thể quay phim chụp hình màn hình lại, hoặc là hệ thống nó đã tự ghi nhận khi chúng ta close và lệnh nó không cắt được, thì chúng ta có thể gửi thư đến hòm thư support@xnet.com để chúng ta có thể yêu cầu bồi hoàn. Hầu như tôi thấy là cái việc bồi hoàn này nó diễn ra rất là suôn sẻ, và tôi cũng đã làm và bồi hoàn được rất là nhiều lần. Khi mà hệ thống nó phát sinh lỗi mà khách hàng được lợi, ví dụ như lỗi giá, thì với các bên khác thì thông thường là sẽ xin lại khách hàng và không cho khách hàng hưởng lợi này. Nhưng với Xnet thì nếu như mà có các lỗi phát sinh này mà khách hàng được hưởng lợi thì thông thường là Xnet không đòi lại cái khoản này, và tôi cũng đã được hưởng lợi rất nhiều lần từ những cái lần lỗi như thế. Ví dụ như trước đây cái lúc sàn Xnet có nâng đòn bẩy từ 1.000 lên tối đa 1-2.000 thì lúc này cái giá vàng của sàn Xnet là nó chậm hơn giá các sàn khác khoảng 2-3 đô, và các khách hàng của tôi lúc đó chỉ có vài trăm đô trong tài khoản thôi, và khách hàng có sử dụng đòn bẩy lúc ấy đòn bẩy là 1.000 và nâng lên 1-2.000. Thì với đòn bẩy này khách hàng có thể là sử dụng cái đòn bẩy này và đánh tài khoản từ 600 đô lên tới mười mấy 20 ngàn đô trong một thời gian rất ngắn, trong khoảng nó lỗi khoảng tầm độ hơn chục phút thôi. Nhưng khách hàng cứ mua bán liên tục, cứ khách hàng cứ mua xong cái là giá nó lại đi giống với các sàn khác thì khách hàng chốt lời, sau đó nó lại chậm lại, nó lại dừng lại và nó không chạy, nhưng mà lệnh thì vẫn vào được, và khách hàng lại tiếp tục khai thác cái lỗ hổng này, và khách hàng có vài tài khoản từ vài trăm đô mà lên tới vài chục nghìn đô. Lúc đó thì khách hàng có làm lệnh rút tiền, tuy nó được duyệt được khá lâu, đến ngày hôm sau mới được duyệt, nhưng mà Xnet đã quyết định là duyệt hết toàn bộ những cái số lệnh mà khách hàng được hưởng lợi đấy, và chính tôi là người đã rút tiền của khách hàng cái ngày đấy. Nó rơi vào khoảng năm 2011-12 thì đấy, tôi cũng không nhớ rõ lắm, nhưng ở đấy là cái việc đầu tiên mà Xnet xử lý những cái lỗi với khách hàng như thế, và từ đó là tôi cũng đã đặt niềm tin với cái ban lãnh đạo của Xnet. Sau đó thì còn rất nhiều những cái phát sinh lỗi, mỗi một lúc thì cái lỗi nó lại một kiểu, và khi khách hàng được hưởng lợi, Xnet đều cho khách hàng rút. Còn với những khách hàng mà bị thua lỗ do những cái lỗi như thế thì Xnet lại bồi hoàn, và cũng rất nhiều khách hàng được bồi hoàn khi mà bị thiệt hại do những cái lỗi phát sinh kiểu như vậy. Tôi cho các bạn xem cái này, cái đồ thị con BNB. Đây, đoạn này là nó vào ngày mùng 10 tháng 11 năm 2022, tức là nó mới diễn ra có vài ngày cách đây thôi. Đây là một cái ví dụ gần nhất để các bạn có thể xem. Ngày hôm đấy là hệ thống bên Xnet bị lỗi. Giá con BNB này trên sàn Binance nó chỉ khoảng dưới 300 đô và ổn định dao động trong khoảng độ 10 đô. Nhưng mà bên Xnet thì không biết là nguồn giá như thế nào đó mà nó bị lỗi. Đây, như đoạn đầu tiên này nó biến động từ 280 đô, nó cứ nhảy lên hơn 300 đô liên tục như này, và đến đoạn này thì lên tới 312 đô, dưới này 285 đô, cứ lên xuống liên tục. Đây là đồ thị 5 phút. Đến đoạn này thì nó từ 281 đô nó có thể nhảy vọt lên 411 đô. Trong khi thực tế theo quan sát ở trên sàn Binance lúc này thì giá ổn định chỉ quanh khoảng 270 đến 280 290 đô. Còn giá Xnet cứ như này. Đây là một nến 5 phút mà nó diễn ra trong rất nhiều cây nến như này. Và nếu như các bạn gặp trường hợp này thì các bạn có thể khai thác cái lỗ hổng này, các bạn có thể nhân lên hàng trăm lần tài khoản các bạn với cái đòn bẩy của bên Xnet, đòn bẩy vô cùng cao. Và cái hiện tượng mà lỗi giá như này nó cũng không phải là hiếm ở bên sàn Xnet. Và nếu các bạn chịu khó, các bạn quan sát thì các bạn có thể
kiếm được rất nhiều tiền từ các lỗ hổng này. Thông thường các bạn giao dịch ở trên những cái này và các bạn kiếm được tiền, các bạn có thể rút tiền thoải mái. Đa phần tôi thấy Xnet không bao giờ xin lại khách hàng. Cái hôm mà lỗi giá này thì bản thân tôi cũng không biết, vì tôi cũng không giao dịch cái cặp BNB này. Nhưng mà đến một lúc sau thì tôi thấy mọi người khoe ở trên mạng là có những người kiếm được vài trăm ngàn USD từ cái đoạn này. Một con số kinh khủng mà có thể là chúng ta làm không biết bao nhiêu năm để có thể tích lũy ra một con số tiền như thế. Nhưng khi chúng ta có tài khoản với đòn bẩy cao và chúng ta gặp những cái lỗi như này, chúng ta đã có được một cái số tiền có thể bằng rất nhiều năm tích lũy. Điều này chỉ có thể xảy ra ở Xnet. Có những cái cặp mà nó biến động ngoằng một cái nó bị lỗi, nó biến động hàng nghìn giá, và có những bạn cháy thì được Xnet bồi hoàn, còn những bạn thắng thì Xnet không xin lại. Tôi đã gặp cái trường hợp đấy. Đấy là vấn đề về giải quyết các cái lỗi phát sinh về hệ thống. Thì cái sàn uy tín hay không ấy, nó do chính là cái cách mà cái ban lãnh đạo của công ty hành xử với khách hàng khi nó xảy ra những cái phát sinh. Tất nhiên là có rất nhiều khách hàng claim sàn thế nọ, sàn thế kia. Vì cái lượng khách hàng của Xnet bây giờ đang đông và số 1 thế giới, cho nên là cái tỷ lệ mà khách hàng mà bị gặp những lỗi phát sinh đương nhiên nó cũng sẽ nhiều nhất, và cái claim nó cũng là nhiều nhất. Cho nên đôi khi các bạn cứ gặp những khách hàng claim thế này thế kia ở trên các diễn đàn, nhưng mà thực sự thì đôi khi các bạn, một số bạn mất tiền thì các bạn cứ lên các bạn kêu thôi. Nhưng mà thực ra với tôi thì tôi thấy là những cái việc mất tiền do gặp gáp thì điều đấy là điều hoàn toàn bình thường. Với những cái điều kiện mà thị trường khi mà có tin lớn nó xảy ra gáp thì bây giờ gần như các bên nào cũng áp dụng cả. Vì cái khoảng gáp đó là cái khoảng không hề có giao dịch, cho nên là lệnh của các bạn không thể được cái dừng lỗ theo cái ý muốn của các bạn, cho nên là nó có thể bị trượt qua. Cái điều đấy là điều hoàn toàn chấp nhận được và gần như các sàn nào áp dụng. Còn các bạn, nhiều bạn thì mất tiền nên các bạn cứ lên các bạn claim nọ claim kia thôi. Tuy nhiên thì các bạn cũng phải lên nhìn vào thực tế một chút, những cái lỗi nào là lỗi có thể được claim được và những lỗi nào không nên claim. Bởi vì claim thì không ai đi xử lý những cái tình huống như thế cả, cho nên là nó sẽ phù hợp với các bạn mà đánh dài hơn. Như các bạn đánh scalping lướt sóng mà ngắn ấy, thì các bạn cũng lên tránh tin ra, nên tránh những lúc tin mạnh thì chúng ta cũng sẽ tránh được cái điều này. Và tôi rất thoải mái giao dịch, và tôi cũng đã biết được những điều này nên tôi cũng tránh những lúc tin, và tôi cũng rất ít khi mà tôi gặp những cái tình huống như thế. Và cái việc mà đánh giá một cái sàn có thực sự uy tín hay không thì chúng ta phải đánh giá ở trên những cái phương diện mà đã va chạm với nhau. Thì tôi đã va chạm cũng khá nhiều những cái tình huống với khách hàng mà đã xảy ra những cái lỗi, và cái cách mà giải quyết của ban lãnh đạo Xnet của công ty thì tôi đánh giá cực kỳ cao. Và cái uy tín của công ty thì thực sự là tôi cho rằng là cũng khó mà bên nào có thể làm được. Tiếp theo thì một cái ưu điểm nữa đấy là hỗ trợ nhanh chóng với support bằng tiếng Việt và các nhiều ngôn ngữ khác nữa. Khi mà xảy ra những cái lỗi gì mà cần thì cho các bạn lên thì chat support thì sẽ có người hỗ trợ. Các bạn có thể yêu cầu gọi điện lại cũng được. Trong cái giờ giao dịch hành chính của chúng ta thì thông thường lúc nào cũng có người chat. Tuy về đêm thì cũng có thể hơi khó một chút, nhưng mà cái giờ đấy giờ ngủ của người Việt Nam thì cũng ít bạn giao dịch. Và nếu các bạn có giao dịch thì các bạn cứ viết thư đến cái hòm thư, nếu mà chat các bạn không gặp được nhé, thì các bạn có thể viết thư tới cái hòm thư support@xnet.com. thì lúc đó thì cũng sẽ có người trực hòm thư support để có thể trả lời cho các bạn.
và chuyển cái sự việc mà các bạn gặp phải tới bộ phận chuyên môn và được xử lý cũng nhanh chóng. Tiếp theo tôi nói đến cái ưu điểm về cái hệ thống sao chép copy trade. Thì Xnet có cái hệ thống copy trade là social trading, nó rất là dễ sử dụng. Ở trên này thì có rất nhiều master cung cấp các cái chiến lược giao dịch, nhiều người có kinh nghiệm và giao dịch rất là hiệu quả. Đồng thời cũng có rất là nhiều người lên để sao chép các cái nhà giao dịch hiệu quả ở trên này. Cho nên nếu các bạn là master thì các bạn lên đây các bạn cũng sẽ có rất nhiều khách hàng sao chép. Nếu như các bạn giao dịch tốt, các bạn đi sao chép người khác thì các bạn cũng lên đây để tìm được rất nhiều master, rất nhiều bạn giao dịch thực sự rất là giỏi. Thì mình có thể sao chép và mình chấp nhận mất một cái khoản phí, khoản hoa hồng mà chia trên cái lợi nhuận nếu có. Thì các cái master này cũng cũng được Xnet là lọc khá là kỹ. Sau 1 tháng, nếu như mà các cái master này có lời, cái mức rủi ro nó không quá lớn, ví dụ như rủi ro cao là 10 thứ sẽ không được xuất hiện ở trên cái app copy này. Và sau 1 tháng kể từ lúc master giao dịch mà không có lời thì cũng không được xuất hiện. Các bạn có thể tìm hiểu cái video hướng dẫn để có thể tham gia làm master hoặc là người follow để đi sao chép ở trên cái hệ thống copy social trading nhé. Mình sẽ để cái video hướng dẫn để các bạn có thể thực hiện để lên để cung cấp chiến lược hoặc là đi sao chép những người giao dịch hiệu quả ở trên này. Tiếp theo là chế độ đãi ngộ với khách VIP, khách Premier và IB. Ở trên sàn thì chế độ đãi ngộ rất là tốt trong các cái dịp sinh nhật, lễ Tết là đều có quà từ công ty gửi về này. Rồi công ty thường xuyên tổ chức các cái chuyến du lịch 5 sao cho các cái khách VIP cộng với hoặc là các cái IB top. Thì mỗi một chuyến đi thế thì rất là nhiều IB hoặc là các khách VIP. Như năm vừa qua thì mỗi một cái chuyến đi sang thăm trụ sở thì cũng có vài chục IB hoặc là vài chục cái hàng VIP được công ty Đại Thọ sang thăm trụ sở công ty này. Rồi các cái sự kiện mà công ty tổ chức cho các khách VIP hay cho các cái IB cũng rất là nhiều liên tục. Rồi các cái chuyến du lịch 5 sao, ví dụ như là các năm trước thì Xnet có tổ chức những cái chuyến đi cho IB sang Macau để tổ chức sinh nhật 10 năm cho công ty này. Nhưng mà ngày đấy thì nó hơi trục trặc với visa, cho nên là về sau thì công ty có tổ chức một cái chuyến đi sang Nhật Bản để bù. Rồi công ty tổ chức các cái chuyến du lịch sang Dubai. Rồi cho khách hàng VIP vừa qua thì công ty có tổ chức các cái chuyến sang Ý này. Năm 2022 thì có tổ chức gặp mặt cho các cái IB trên toàn cầu tại Phuket, Thái Lan. Vài ngày nữa thì tới cái sự kiện World Cup tại Qatar thì công ty cũng đang dành vài chục suất để mời các bạn vừa là khách VIP vừa là IB để sang vừa là du lịch tại Dubai và vừa tham gia để xem trận đấu trong cái World Cup. Chi phí trong các bạn cũng rất là lớn. Các cái phần thưởng cho IB thì nó rất là lớn. Ví dụ như chúng ta chỉ cần có doanh số khoảng độ vài trăm lót hoặc ngàn lót thì chúng ta đã có những cái phần thưởng giống như là iPhone, các phần thưởng về tiền, phần thưởng về các chuyến du lịch giá trị khoảng 5.000 đô, phần thưởng về đồng hồ trị giá khoảng 20.000 đô, phần thưởng tiền mặt 40.000 đô hay 80.000 đô, hay xe ô tô 60.000 đô này. Rồi phần thưởng về siêu xe vài trăm nghìn đô. Đấy là cái chế độ đãi ngộ với các khách VIP và các cái IB rất là lớn nhé. Các bạn có thể tìm hiểu. Xnet thì tách bạch tiền của khách hàng và tiền vốn của công ty. Đấy là ưu điểm. Với tiền khách hàng thì công ty sẽ để riêng ra một cái tài khoản và công ty sẽ không động vào cái tiền vốn của khách hàng. Điều này nó rất an toàn. Thực tế thì chúng tôi có làm việc với Xnet cũng khá là lâu rồi, cho nên là tiền long thì hoàn toàn là yên tâm. Tôi có thể tâm sự các bạn là tôi để tiền với Xnet tôi còn thấy là
nó an toàn hơn là tôi để ở các ngân hàng Việt Nam. Vì tôi thấy là rất nhiều bạn gửi tiền ở các cái ngân hàng ở Việt Nam đã bị mất tiền rồi. Các bạn bị mất do bị hack cái nọ hack cái kia, hay là các bạn bị nhân viên của ngân hàng rút tiền. Nhân viên ngân hàng có thể giả mạo chữ ký khách hàng và làm các lệnh rút tiền, nhưng mà ngân hàng lại từ chối chịu trách nhiệm những cái khoản này và yêu cầu là xử lý hình sự các cái bạn nhân viên ấy thôi. Cho nên là tôi thấy rất nhiều vụ mà khách hàng đã mất đến hàng tỷ hay bao nhiêu tỷ ở tại ngân hàng rồi. Và tôi thấy rằng để tiền bên Xnet các bạn yên tâm. Các bạn có mất mật khẩu đi chăng nữa, mất số điện thoại thì các bạn vẫn có thể lấy lại được tài khoản và các bạn vẫn có thể rút tiền được bình thường. Và chưa ai bị hack tài khoản. Cái bảo mật của công ty Xnet tôi đảm bảo là chưa ai bị mất tiền. Mặc dù tiền ở trên bên đó thì rất là nhiều, giá trị giao dịch hàng tháng tới gần 3.000 tỷ, cho nên lượng tiền mặt của khách hàng vô cùng nhiều, vô cùng dồi dào và chưa ai mất tiền bao giờ cả. Thế thì Xnet có nhược điểm hay không? Xnet cũng có một số những cái nhược điểm nhất định. Khi mà ra tin mạnh thì hệ thống thường bị nghẽn và điều này rất khó nạp tiền mới. Đôi khi nhiều bạn mà muốn cứu tài khoản, muốn nạp tiền để cứu tài khoản, hay là các bạn bị cháy tài khoản khi ra tin, các bạn muốn nạp tiền mới vào để giao dịch vì các bạn thấy những cái điểm vào lệnh thuận lợi. Nhưng mà khi những cái tin như là CPI hay là tin của Fed hay là tin về bảng lương phi nông nghiệp thì thông thường là các bạn khó nạp tiền trong cái thời gian ra tin đấy, khoảng 15-20 phút gì đó. Bởi vì vấn đề là công ty liên tục là sắm các cái server mới để bổ sung server cho một cái lượng khách hàng mà tăng đột biến với một cái giá trị giao dịch lên tới gần 3.000 tỷ đô một tháng, thì cái lượng khách hàng giao dịch vô cùng lớn. Và nhất là khi ra tin thì tất cả khách hàng nào cũng giao dịch và số lượng lệnh lúc này nó vô cùng lớn và hệ thống thông thường không đáp ứng được. Mặc dù là công ty cũng liên tục sắm những server mới, các bạn có thể xem được những cái server của công ty có thể lên tới 30 mấy, gần 40 server rồi. Nhưng cái server này nó không theo kịp với cái lượng khách hàng tăng. Và đến khi mà ra tin thì cái lượng giao dịch nó cũng đột biến, khiến là hệ thống bị nghẽn và khó nạp tiền. Như tôi thì tôi thông thường tôi sẽ để tiền ở trong một cái vùng cá nhân của tôi thì có nhiều tài khoản, thì tôi sẽ để tiền ở một cái tài khoản. Sau đó đến khi mà có tin thì tôi chỉ cần là tôi chuyển nội bộ tiền từ tài khoản này sang tài khoản kia là tôi có thể giao dịch rồi, rất là nhanh chóng. Nên các bạn cũng có thể khắc phục cái vấn đề nạp tiền bằng cách là hãy để tiền nạp tiền trước vào một cái tài khoản nào đó, rồi các bạn có thể cắt nó sang. Hoặc các bạn có tiền sẵn bên đấy, các bạn có thể tạo vài cái tài khoản, các bạn để chia ra làm vài tài khoản, mỗi tài khoản một vài trăm hay một vài nghìn đô tùy theo cái nhu cầu giao dịch các bạn có thể chuẩn bị trước như thế. Bởi vì tiền các bạn để ở bên này hoàn toàn yên tâm, tôi có thể đảm bảo là hoàn toàn yên tâm. Đối với tôi thì một số những khách hàng tôi ngày xưa tôi có thể cam kết với khách hàng là nếu như mà các bạn để tiền các bạn không rút được, tôi sẵn sàng tôi bỏ tiền túi ra, tôi bồi thường cho các bạn. Không phải tự nhiên mà tôi có thể cam kết là tôi bỏ tiền túi ra tôi bồi thường, bởi vì tôi biết rằng để tiền bên này cực kỳ an toàn. Khi ra tin thì cái nhược điểm nữa là bị spread nó bị co giãn. Cái điều này cũng không tránh được vì Xnet là có áp dụng cái cơ chế lệnh theo thị trường, cho nên là khi mà với một đòn bẩy rất cao và khi ra tin thì cái thanh khoản nó bị thấp và sự biến động rất mạnh, nên Xnet cũng áp dụng cái cơ chế là có sự co giãn. Cho nên là nếu như mà các bạn không muốn rủi ro thì các bạn cũng nên tránh những cái lúc có tin tức để các bạn giao dịch. Khi tôi giao dịch những cái lệnh mà tôi đánh tin thì tôi có để SL khoảng tầm vài pip, 2 pip, 5 pip thì tôi thấy là tôi vẫn kiếm được lợi nhuận. Cái lệnh breakout tôi đánh bằng robot breakout thì tôi vẫn kiếm được lợi nhuận, chứng tỏ là lúc đấy thì hệ thống nó rất là nhanh, giá biến động rất là nhanh, nên tôi cũng không quan sát hết được là nó biến động bao nhiêu. Nhưng mà tôi sử dụng con robot breakout và tôi có kiểm soát là tôi chỉ cho nó vào lệnh khi mà cái sự co giãn nó biến động khoảng độ bao nhiêu pip thì nó được phép vào lệnh, còn quá cái số pip đó thì nó sẽ không được vào lệnh, và tôi thấy là tôi vẫn kiếm được tiền. Những cái lệnh breakout, lệnh buy stop chẳng hạn,
Còn lệnh sell stop thì nguy hiểm hơn, vì khi sell stop thì mình sell ở giá dưới, cho nên là khi mà nó bị giãn mạnh ra thì sẽ dễ bị cháy tài khoản hơn. Nhưng mà với các lệnh buy stop thì nó có giãn đi chăng nữa thì nó cũng không bị ảnh hưởng gì, cho nên là khi ra tin thì tôi hay sử dụng các cái lệnh buy stop. Và đòn bẩy cũng sẽ bị hạ khi mà thị trường có tin mạnh. Những cái tin lớn đấy thì đòn bẩy với những tài khoản thông thường sẽ bị hạ xuống là 1-200. Còn với tài khoản VIP thì công ty Xnet có vừa thông báo là với các hàng VIP thì sẽ được hưởng đòn bẩy là 1-400 khi có những cái tin lớn nó diễn ra. Thì tôi thấy là những cái điểm hạn chế của Xnet thì nó là như thế. Còn đa phần thì tôi thấy là nó rất nhiều những cái ưu điểm. Những ưu điểm mà thực sự là các bên khác không hề có, nhưng Xnet là có. Cho nên bản thân tôi từ xưa đến giờ tôi làm Xnet thì tôi luôn đánh giá Xnet là số 1. Cho nên các bạn có hỏi tôi là nếu mà chọn sàn thì các bạn chọn sàn nào? Nó có rất nhiều lựa chọn. Với các bạn IB thì thường các bạn lại muốn cái spread nó cao một chút và cái hoa hồng nó cũng sẽ cao một chút. Cho nên các bạn cũng nhiều bạn lại chọn những cái sàn mà có spread cao và cái hoa hồng nó lớn và các bạn hướng khách hàng vào. Cho nên tại sao mà những cái sàn scam hay những cái sàn nội địa nó mọc ra thì cũng vẫn rất là nhiều đội nhóm theo. Bởi vì là có nhiều bạn muốn được hưởng cái hoa hồng cao và các bạn sẵn sàng hướng khách hàng sang các cái sàn đấy để các bạn được hưởng hoa hồng. Nhưng mà nếu các bạn là khách hàng mà các bạn mở ở trên các sàn đấy thì các bạn sẽ bị thiệt hại rất là lớn. Vì với spread nó cao ấy, thì các bạn sẽ mất nhiều tiền, thậm chí rồi là có thể mất thêm cả swap các thứ nữa. Nhưng mà đôi khi khách hàng thì có thể là không biết hết và chỉ biết là những cái gì IB nói thôi. Cho nên là các bạn cứ gọi là IB mà hướng đâu thì các bạn mở tài khoản ở đấy thôi, nhưng các bạn không để ý lắm. Còn với tôi thì lựa chọn đầu tiên là tôi sẽ vẫn lựa chọn Xnet. Tất nhiên là cũng sẽ có một cái số bên nữa nó cũng có những cái lợi thế nhất định, nhưng mà đa phần Xnet thì tôi thấy nó cũng có khá là đầy đủ những cái thứ mà chúng ta cần. Và trong các video tiếp theo thì tôi cũng sẽ có những video đánh giá về 1-2 sàn nữa để cho các bạn lựa chọn. Qua cái video vừa rồi thì các bạn cũng có được cái nhìn sơ bộ về bên sàn Xnet, và các bạn cũng có thể tìm hiểu thêm nếu như các bạn còn thấy một cái điều gì mà chưa được tin tưởng hay là những vướng mắc thì các bạn có thể tìm hiểu, hoặc các bạn đặt câu hỏi ở trong cái group Telegram, hoặc là các bạn comment bên dưới thì bên mình sẽ giải đáp thắc mắc cho các bạn. Nếu các bạn muốn mở tài khoản mà các bạn gặp khó khăn thì bên mình sẽ có cái video hướng dẫn mở tài khoản. Các bạn mở tài khoản thì các bạn hãy ủng hộ đường link ở phần mô tả của bên mình nhé, để bên mình có thể làm được nhiều các video khác để có thể hỗ trợ lại cho các bạn. Các bạn hãy bật thông báo để nhận các video tiếp theo bên mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại vào các cái video khác tiếp theo.